Hello, xin chào mọi người. Giờ sẽ dắt mọi người đi xem vườn thú lớn nhất của San Diego. Mình đang đứng ở ngoài đường. Đây, thấy San Diego không? Đó, thấy chữ San Diego vô. Đây là vườn thú lớn nhất nước Mỹ luôn. Giờ đứng chuẩn bị chờ người đi vô nên chút nữa mình vô mình sẽ quay cho mọi người xem. Đó, nhưng mà tới đây mình thấy cái bụi xương rồng dễ sợ luôn, nó to, có ốm mối nữa này. Đó, xương rồng, cái bụi xương rồng nó to cái mẹ luôn. Wow, này thấy nó cao bằng mình luôn, kìa không? Lại nó ra bông quá trời luôn này. Có gai này, nó chín luôn rồi. Này nghe nói ăn được ở nước Mexico, nó ăn được nên trừ hát thử trái thử. Ok, chúc mình vào trong kia mình sẽ quay tiếp cho mọi người xem. Mình hái 3 trái đem ra đây. Đây, trừ ăn thử luôn nè. Không biết ăn. Nếu mà ăn giống như thanh long Việt Nam vậy. Cái này ở Việt Nam mình bỏ không đây. Nó gai đã đâm. Ngon không? Trời, ngọt quá trời luôn á. Ngon. Bột á nữa là ngon á. Không thử, không giống thử thứ. Ngon hả? Đây vẫn sắp. Đây từ review luôn. Ăn thanh long. Lần đầu tiên. Món không phải là thanh long mà lưỡi long. Trái lưỡi long. Có hột hả? Hột bự hả? Cảm giác như thế nào? Nó lợ chứ không có hột. Có hột hả? Có nó lợ không cũng. Nhưng mà ăn giống như thanh long Việt Nam thôi. Ăn cũng giống thanh long rồi. Nhưng mà nó lợ nó không ngọt. Nói chung mình đang không quen. Nên dân mẹ ăn nhiều lắm. Rồi mập. Thử trái thì tự ngọt đâu. Không, vừa rồi cái một đang nghĩ cái mà cũng nên nào. Thôi TV đi rồi. Ngọt lợt đây. Đây. Để ăn thử đây. Lần đầu tiên luôn. Ăn 2 trái luôn rồi. Cái Việt Nam mình bỏ không. Bên đây trái 2 đồng mà. Đồng 99. Một đồng 2 đồng chịu nữa. Đồng 99 thao. Tính theo bao hay là trái? Theo thao. Nó lần 3 trái 1 đồng. Nó như tới mùa. Review đây rồi. Đây giờ tới đây rồi. Giờ vô xếp hàng mua vé. Không biết vé bao nhiêu tiền đây. Đây cái cổng phía cổng trước của sở thú. Hôm nay cuối tuần này nó đi đông quá trời luôn. Đây giờ mua vé xong rồi. Vé 60 mấy đồng luôn. Có được mua 2 vé. Đi vô. Đây giờ đi vô. Cộng 2 cái vé, một vé 60 mấy đồng. Đây vừa vô cổng, vô đây thì giờ thấy con vẹt rồi nè. Vẹt quá to luôn. Đây thì mấy con dê. Đây dê, người ta vô to ăn quá trời nè. Đó. Bên này bên đây heo rừng tinh tê. Đó, thấy heo rừng không? Đang về thịt. Đó, đang về thịt. Ủa cái me này.
trái giống me. Heo rừng. Có mấy trái gì giống như trái me không? Đó. Này giống giống keo. Này đây nữa nè. Bên kia giờ chỗ đồ chơi trong nick. Có con chim gì đẹp chưa này, có mũ luôn kìa. Chim mặn có mũ luôn đẹp lắm, đó. Có đẹp luôn. Ồ, trạm này có mấy chim đẹp lắm. Bên này nó nuôi chim biết ha. Đây thấy lại trên này. Rửa tay, bông này rửa tay hết. Này xuống thung lũng. Này chỗ thú lớn nhất ở mang này. Đây nhìn nấu canh được á, dốc nó lên tới đây luôn. Cái sợi to. Thôi là thôi đừng lại không. Ở đây đây chưa này. Bên phía bên thang bên kia là núi hả? Đứng cho mo thì ra cho nó ok. Ở đây đẹp quá đẹp. Đây, ở đây có tinh khí cầu này, nó cho lên trên kia đứng chụp hình đồ coi cảnh đồ á. Giờ tới đó xem thử. Đó, khu đây thì cái đầu núi, quanh đầu núi không. Này phía thằng bên đây này, ở đây cũng có hoài, má quay hoài luôn nè. Đây, tới tinh khí cầu đây. Cái này chắc mình nghĩ vô nó đưa chở có tiền đó, người ta đi lên nó bay lên đây là để chụp cảnh núi, cảnh đồ đây này đó, xung quanh đây núi đồ. Đó. Đây muốn đi trên khí cầu thì 20 đồng, nó bay lên trên đây này. Đó. Đó, nó lên cao trên kia luôn. Như xe ở ngoài kia rồi. Ở đây có hả? Ở đây có con nick 8 này, trong nick 8 này. Mà đừng cái trâu nó vô không vậy. Vô trong đây là xem sư tử. Đây ở đây nó tròn nick 8 này. Vô đây xem sư tử à? Xe lửa tay nữa đây. Tay này này. Nó rồi tí chỉ tới khi vô đây mà. Lên trên kia đu dây được kìa, xí lên đu dây. Nó chỉ ra kìa. Mà đỏ á.
Bây giờ phải rất lớn siêu đường luôn. Đi đâu đây? Đu tốn tiền. À, vô đây tưởng mua vé bao gồm hết chứ. Ai rồi ngoài. Tại vì biết sao không, lần trước đi lên đây á là không có ai Covid, nó đánh mất tiền. Ở đây thì sư tử. Chứ kia giống như vô tập thể dục đi vòng thôi gì. Sở thú đi sở thú bên Chicago nhiều, gấp mấy lần nhiều. Rộng nữa. Sở thú bên Chicago có mấy nữa xíu à, không có cảnh như vậy à, giống như này. Này đá đài này. Đó, ở đây là sư tử. Đó, sư tử nó nằm kìa. Mấy cái xe chở đi đó. Mấy xe đó đó. Yeah. Xuống xe chở đi cho coi. Ôi rồi mấy sao xe con ngao. Đây về tới đây chờ xe nó chở đi xe. Cái ơi, xe phần từ đây tới đó nữa luôn kìa. Xe phần đi xe quá trời đông. Hả? Đây là đi tới cái tôi không biết người già nữa là còn bay kia là người ta độc thân đi. À. Bay kia vậy đó, bay kia không có ai. Đây nóng quá, nó phun sương này. Mới đi đây mà đi gì nữa. Đây giờ lên đây rồi. Phía kia có. Này, mê, ok. Rồi. Yeah. Hôm nay ngơ ngác. Kệ đi báo vô xíu nhá ra hết liền. Hello, everybody. Everybody can hear me? Can you give me a thumbs up all the way to the back? Fantastic. How many people are here for the first time? Woohoo! Alrighty. Well, welcome everybody. My name is Rhonda, and I'm going to be your tour guide for the next 25 to 30 minutes as we make our way around the African savannas and talk about some really cool animals. Now, what's really cool is we raise our ambassador cheetahs with a dog. So when they're a cheetah cub, we get a puppy and they grow up together. Isn't that cool? That way they have each other. They're like family. There's Willow. I don't know where the cheetah went. She was right there. Anybody else see her? That sneaky little cheetah. Now cheetahs go about 60 to 70 miles an hour. They are the fastest land mammal. And also they are diurnal, which means they're active during the day. They hang out really great with, these two are a bonded pair. They hang out really great, keep each other company. Makes it easy for the cheetahs to be out and about and around people. So that way they're not a scaredy cat. So that was our cheetah, our South African cheetah. You might get a better view when you come back to take a walk over that way and see them on the other side once again. Yeah, look. Alrighty. Here's one of our East African giraffes walking away from us. We're going to hopefully see them. And there's the baby laying down. I'll stop right here real quick. I just saw her to the left. That's our 4-month-old baby giraffe laying down right there on the left-hand side. You guys might see her. Her name is Nane. Nane means 8 in Swahili. And that's because she has a figure 8 on the back of her ossicone on her top of her head. Now to the right we have a flamboyance of flamingos. They're all kind of in the far corner against the fencing, and there's even more behind the fencing. This is a flamboyance of greater flamingos. Northern white, with our southern white rhinoceros becoming surrogate moms, we will then be creating a new northern white rhinoceros herd where hopefully we can continue that species growth. So stay posted, check out our website to get more updates. To the left, you can see some beautiful white pelicans. I love these guys. We have great white pelicans out here. Some of them are on the island, some of them are swimming, and some are hanging out to the left on the floater out there. Now, great white pelicans are actually really large birds. They stand about 4 feet tall
when they're standing flat on ground. But they do something really cool. You see them all swimming out there. And this is what we call cooperative hunting. So they will all swim together. Sometimes they'll start going around in a circle or just stay in a straight line. But typically what they're doing is they're helping to pull the fish to the top of the... All the females are over in that area, that holding area. We've had over 129 Grevy zebra foals born here, which is a great number to add to their Species Survival Plan, or SSP. Looking off to the marshes, we're checking to see if we see, we got some yellow-billed storks in the far right corner of the enclosure. We also have a black and white ibis out here, a sacred ibis. I'm looking for our vulture friends. I don't see them. But the sacred ibis, he's the black and white bird that's right by the water's edge, has a long black curved bill. And that's really great for him to eat insects and actually dig into the muddy marsh sides that he'll be at. You may have also noticed the yellow-billed storks in there. They have a very long spear-like bill that they utilize to actually spear fish or even use as chopsticks when they're grabbing things. Underneath the alley here, you can see we have the Cape vultures in there, as well as the Repel's Griffith vultures. I love vultures. They're really beautiful, believe it or not. They've got a lot of good size to them, and they do an important job, and that is they eat all of the things that are decaying, rotting, or diseased out on the savannah to help keep animals such as these beautiful Pomeranian gazelle very healthy. So we love, love, love our vultures. Now to the right, we're looking at Pomeranian gazelle. They are cryptic in coloration, which means they blend in really well with their background. Nice tan bottoms with the white bellies that actually help reflect the heat from the sun. Then they'll lay down to actually help cool down their body temperature, because they'll be laying down on top of their cooler belly. They also have to compete against each other for their resources, so both males and females will have horns. When you live in a pretty harsh environment, you have to out in a very hot environment. Moving along in South Africa, we're going to see our Maasai giraffe. There's one that's thinking about, I want a little snack. You can see these trees are all trimmed up perfectly even. Thank you too is a Maasai giraffe, and that one's trying to demonstrate what they do. They stand about 18 feet tall once they reach full adult height, and then they have a very long, sticky, 18-inch long tongue that's prehensile. And that's what she's trying to use right now to reach way up there, and it's not quite long enough. If you look from your longest finger to your elbow, that's about the length of the giraffe's tongue. We'll also see more of the giraffe down here because they are also standing. This is what we call a tower of giraffe, but because of their size, they can be spread out. They also have excellent eyesight. Across the way on the hillside, you see another beautiful alert circle of sable antelope. You can see those beautiful chocolate brown antelope laying down on the hillside with their babies right in the center. And that's what we call a matriarch herd with their youngsters. Có một câu nó ngọn gửi cái hàng rồi. Different directions to assure the safety of the youngsters right now laying down in the center of the herd. Those are the sable antelope. Này chắc nuôi đẻ này, mấy cái chục này nó nuôi đẻ. We're going to make our way just past these buildings here so we can get a better view of our Maasai giraffe, the rest of our tower. Also just to the left, laying down in the shade, directly to the left next to this building right here, you can see some brown shaggy antelope. Those are called Elyptian waterbuck. Now you can notice they are very long, brown, shaggy hair that's very oily, and that actually acts as a great wetsuit when they go in the water. Donkey. To the right we have the Somali's wild ass. Oh my gosh, these are some really beautiful pictures of the Somali's wild ass. Directly to the right, everyone. You can see their lavender-like coloration. These are true wild equines. Look how close they are to us. That's awesome.
And look at their, they got the short crop manes, they got the striped legs. See, I see stripes, they look like zebra legs. bỏ đi luôn rồi. Really beautiful. And that's their follow me pattern. That's how their baby size. Đây là tê giác này. In the water. This is awesome. How fun is this? Đây là Guys on either side. Pull up to the middle here. And then you guys can kind of stop for a moment. You can take pictures. Wow, Stop about right here. You can see on either side. So black rhinoceros, that's Kenny over there. Very elusive. They live solitary. Also, they are critically endangered, as all rhinos are. If I get up here, you guys might want to try to take a picture for a little experiment. You can take it in color. Yeah, and then you yeah. can switch it back to black and white. And when you do that, then you're going to get an idea of what a predator sees or doesn't see. That's because they see in grayscale. So as long as they're laying still, they often go undetected. Yeah. Also closest to us that I cut by, you may have seen some male, not buffalo, laying down by these rocks there. Cape buffalo are in the top 5 fiercest animals in all of Africa. Not because even though they're members of the bovine family, the cattle, they are fearless and they are very, very dedicated to their families. And they will do anything they need to make sure they protect them. And then one last animal to check out before we head up the hill is Dune. Dune is chilling like a villain. He's on the side of on the right side. Isn't he cool? Dune was used to be an ambassador who is now retired. And living the good life of retirement, Mr. Dune. Dromedary camels have one hump. In that hump, that's where they actually store fat to actually compete against each other for territory as well as for resources. Pretty tough out there in the wild. And then here's our beautiful Patterson eland that we saw from the other side, all laying down. They too have beautiful spiraling horns too. A nice little twist to their horns. You can see some of their horns as we pass through over here. And what they do is they will often go up to the trees and wrap tree branches around their horns, much like you wrap spaghetti around a fork. Yank it down, and then they'll have that beautiful herbivore salad. Those are the gorgeous Patterson eland. They are the largest antelope in Africa, weighing cranes that are closest to us. Those are those gorgeous tri-colored cranes that you see walking with the gray feathers. And they also have like a bottle brush on top of their head, or a little funky mohawk, if you will. They actually mate for life, these birds, and they do a courtship dance every day to keep their bond strong. And then laying just beyond them, did you see baby girl? Make sure you get pictures of baby girl. Even though she's kind of giving you her butt, she's still cute as can be. That's little baby Nane, one of our East African giraffes, our newest baby at 4 months old. As we go slowly, I'm not going to stop, I'm going to go very slowly, because if I stop, they typically walk away. So I'll even lower my voice a little bit. You can get some beautiful pictures of the grass being greener on the other side. These are our East African giraffes, all kind of stretching their heads out there. And their tongues, oh my goodness, look at this one up here. Got her tongue coming out. Stretching as far as she can to get that blade of grass. How cool is this, you guys? I love it. Very awesome. If you guys want to see them all. And then we got some rhinoceros here. I'm going to pull up a little bit and I will stop so you guys can stand up and check out the rhinoceros right here. Come up here. We'll pull a quick stop here so you guys can go ahead and stand up and take a look at the rhinos if you'd like. We have the southern white rhinoceros just to the right. Rồi tới nơi rồi, ổn định cái lỗ tưa rồi. Không, bây giờ bên đó từ đào đến cuối luôn. Đây khu đây hồng hạc này. Đây, quá trời hồng hạc luôn. Này hồng hạc công.
Ủa con đây con chi nghiệt này to đùng luôn á. À bồ nông. Nó to, quá to luôn. Đây là đây hồng hạc. Nó nhỏ mà cơm lên lớn lên hơi hồng. Đây quá trời luôn. Hồng hạc, chưa có màu lắm mẹ, chưa hồng lắm. Bữa nay đang thay ái hay sao? Những đang thay lông hay sao á. Đó. Thử trái cây rừng này, bớt đi. Này giống quả thị không? Trái giống quả thị. Giống quả thị y hệt á, mà nó chua hơn quả thị ngọt. À. Nó mềm như quả thị. Cây này có gai không nghe? Đây có gai không? Nãy trái này có chín nhiều nè. Ông phát tè, ông kêu hứa ăn chờ mới bớt ăn đi. Tè mấy trái chín tay nó tè đài tè. Đó. Và gai nhậu lắm nghe. Go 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 go. Trái quá trời luôn. Ở đây chim nó ăn nó rụng này. Là sư tử này. Sư tử trống đực kìa. Giống xa xa bên kia. Ok, thôi mình kết thúc video tại đây. Đây là buổi chủ nhật rảnh nên đi quay sở thú cho mọi người xem. Bây giờ mệt quá à. Ra về. Ok, bye bye tất cả mọi người.